Hi, xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn lại đến với kênh YouTube của mình là Snailman đây. Hôm nay mình sẽ cho mọi người một mẻ trứng mới của mình, ốc mình mới đẻ nha mọi người. Đây là mẻ trứng mới của ốc mình nè mọi người. Ốc mình mới đẻ. Những lưu ý khi mọi người nuôi trứng ốc để cho sinh sản nha mọi người. Đây mình cho mọi người xem. Mọi người thấy điều gì không? Trong đây rất là ẩm nha. Không thể nào mà để khô, nếu mà để khô là nó sẽ như vậy, nó khô nó chết trứng hết. Mọi người đặc biệt lưu ý là phải để cho trứng nó ẩm, thì mình nuôi rất là nhiều ốc rồi. Thấy không, có những cái nó rơi ra ngoài á, nó bị tách ra ngoài, nó không có nhớt của mẹ nó, là nó rất là thiếu ẩm nha mọi người. Cho nên mọi người phải cung cấp độ ẩm cho nó bằng cách mọi người phun nước thường xuyên vô, phun nước sương á, phun lên sương cấp ẩm cho nó để cho nó đừng có hư trứng. Nếu mà nó khô là nó sẽ hư trứng liền. Đó, mọi người thấy chưa, khô là trứng nó sẽ mớp lại gì nè. Đó, cho nên nó sẽ hư. Thì khi mọi người nuôi ốc mà để cho sinh sản á, cái thứ nhất là ốc cái thứ nhất là đây mình lấy nét lại. Cái thứ nhất á, thì ốc chỉ sinh sản vào mùa mưa thôi. Khi mà có nước nhiều thì ốc mới sinh sản. Cái thứ hai là nó sinh sản vào mùa mưa và nó sinh sản vào ngày có mưa. Cái thứ hai là ngày có mưa, ngày đó phải có mưa nó mới sinh sản nha. Cái thứ ba là ốc cần phải có lá mới sinh sản được. Nó có lá nè, có lá vô nó mới nè, mọi người thấy nè. Khi mà kẹp hai cái lá lại, khi ốc nó sinh sản, hôm bữa có ốc sinh sản, hai con nó đẻ vô một cái lá, chung một cái lá luôn. Đây, một cái lá này nè, là nó kẹp vô một con lá ở đây, một con lá bên đây, hai con nó sẽ đu vô nó sinh sản, thì nó sẽ đẻ ra một cái ổ giống vậy. Đó, con này là riêng nha mọi người. Tổng cộng hay là 4 con sinh sản nè, 4 con đẻ là được bao nhiêu trứng? Mọi người thấy nhiều trứng không? Như đây chắc cả 500 con ốc. Đó. Thì điều đặc biệt là phải có lá vô thì ốc nó mới sinh sản, nó mới kẹp hai cái lá lại, nó khép hai cái lá, nó sử dụng thân nó khép hai cái lá lại và đẻ trứng vào trong. Thì khoảng thời gian đẻ trứng của nó là bắt đầu tối, tầm 11-12 giờ đêm là bắt đầu nó tạo ổ. Khi nó tạo ổ là nó sẽ cuốn cái lá lại, gấp cái lá lại, và tầm 3-4 tiếng sau bắt đầu đẻ. Thì khoảng thời gian đẻ là trong 8-12 tiếng là khoảng thời gian nó đẻ. Khi mà nó đẻ xong thì nó sẽ rời khỏi ổ nó, là lúc đó mọi người biết là nó sẽ đẻ xong. Mà điều kiện thứ nhất mà nãy mình nói với các bạn rồi á, là cái thứ nhất là khi nó chỉ sinh sản vào mùa mưa. Thì mùa mưa á, thì mình làm sao để cho nó sinh sản? Mùa mưa và ngày mưa đúng không? Thì điều kiện mà để cho nó sinh sản là nó phải ẩm. Thì một ngày mình sẽ xịt nước cho nó. Sáng mình sẽ xịt một lần, tối chiều mình sẽ xịt một lần. Tại vì ban ngày nó không cần có nước đâu mọi người. Tại ban ngày nó không có hoạt động, nó chỉ hoạt động vào ban đêm thôi. Thì mọi người sáng xịt một lần, chiều xịt một lần và tối xịt một lần. Không phải là xịt sơ quá đâu, em phải xịt ẩm nó luôn, ướt con ốc luôn. Con ốc nước nó bám vô con ốc, nó chảy nước ra luôn. Có nghĩa là nước nó bám lên vỏ ốc và nó nhiễu xuống luôn đó. Nó phải ẩm như vậy mới được. Thì khi mà có nước á, ngày mà có nước á, là con ốc bắt đầu hoạt động, là nó sẽ đi kiếm ăn hoặc là đi sinh sản nó. Thì ngày đó là ốc sẽ sinh sản. Phần ốc phải giao phối mới sinh sản nha mọi người. Nhớ cho ốc giao phối là khi bỏ con cái con được vô cho nó giao phối, thì mấy ngày sau nó sẽ sinh sản. Ok, đây là trứng ốc sinh sản. Cho mọi người cận cảnh xem trứng nó nè. Trứng nó màu trắng. Đó. Ok, hạn chế là nhẹ. Trứng này rất là dễ vỡ nha mọi người. Nó sinh sản xong thì nên tách riêng ra. Tại vì khi mà ốc con nó nở, tại sao mình tách riêng, mình không nuôi ốc con với lại ốc mẹ chung? Vì ốc con khi mà nó nở thì ốc con rất là nhỏ, nó nhỏ bằng cây tăm, nó nhỏ hơn cái đầu cây tăm nữa, cho nên mọi người không thể nào mà lấy tay bắt nó. Ví dụ lấy tay để xuống bắt này, nó bắt lên không thể nào bắt được, tại vì vỏ nó rất là mỏng, vỏ nó siêu mỏng luôn. Mọi người đụng nhẹ dùng cái là nó vỡ rồi, cho nên là không thể nào mà nuôi chung. Con ốc này có một cái điều đặc biệt, đó là con ốc này khi mà nuôi nó thì nó không bao giờ chịu cái môi trường mà dơ hết á. Dơ là nó không chịu đâu.
nó phải ở môi trường sạch, khô, thoáng, mà phải có ẩm, đủ độ ẩm cho nó, mà phải khô, không phải là gọi là khô mà là sạch sẽ, không được hôi nha. Đó, cho nên là nó cần phải vệ sinh. Mình thì vệ sinh, mình nuôi nhiều cho nên 2 ngày vệ sinh một lần, ngày nào cũng phải vệ sinh như vậy hết. Mà có ốc con với ốc mẹ thì ốc trưởng thành thì rất là dễ, mình nắm, mình bắt, mình bỏ ra thôi, nắm bắt bỏ ra, cầm bắt bỏ ra thôi. Còn ốc con thì rất là khó, phải bắt từng con. Mọi người nghĩ ốc nhỏ vậy rồi sao bắt, không thể nào bắt ra để vệ sinh luôn, cho nên là còn phải tách riêng ra. Ốc con nuôi riêng, ốc mẹ nuôi riêng. Ốc con nuôi không gian nhỏ hơn, dễ vệ sinh hơn ốc mẹ, và ốc con nó thời gian vệ sinh nó ngắn hơn, 1 tuần 7 ngày mình vệ sinh một lần. Tại vì ốc con nó ăn rất là ít, khi mà nó nở ra thì nó quấn ổ tầm 2 tới 3 ngày là nó quấn ổ, nó không đi đâu hết, nó chỉ xung quanh ổ thôi. Tầm 2 tới 3 ngày sau khi nó lớn hơn một chút, bắt đầu nó có chịu ăn rồi đó, thì lúc đó là mọi người nhìn trên cái cơ thể ốc bắt đầu có một chấm đen á, tại vì ốc mới đẻ ra là bắt đầu người trong suốt luôn, bắt đầu trên người nó có chấm đen là bắt đầu nó ăn rồi, thì bắt đầu nó đi bò xung quanh, nó sẽ kiếm thức ăn. Lúc đó nó không còn quấn ổ nữa, thì lúc đó mọi người hãy cho nó ăn. Đó là kỹ thuật nuôi những ốc đẻ. Đây mọi người thấy nước nó trong động trong, mình sáng mình xịt một lần, chiều mình xịt một lần. Cái này đừng xịt thẳm quá, đừng có xịt cho chảy nước luôn nha, xịt hơi hơi thôi, xịt cho chảy nước luôn là vài bữa nó bị đọng nước trong đó, nó hôi lắm, nó có thể làm thúi trứng ốc. Nói chung là chỉ cấp ẩm thôi chứ đừng có xịt nước, mọi người nên nhớ là như vậy. Đó. Còn ốc con mới đẻ ra nó bò xung quanh thì kệ nó ha, lâu lâu mới vệ sinh một lần, mà tầm 7 ngày mới vệ sinh một lần, tại vì ốc con nó là nhỏ, khó bắt ra. Vệ sinh rất là dễ, vệ sinh sơ thôi, tại vì ốc nó còn nhỏ cho nên nó ăn rất là ít, nó vệ sinh rất là ít. Khi mà nó đại tiện hay là gì đó, phân nó rất là nhỏ, cho nên nó rất là dễ vệ sinh, rất là ít phân luôn. Nuôi chung, nói chung là ốc nhỏ với ốc lớn nuôi chung mà để vệ sinh chuồng là không thể nào, trừ mọi người nuôi ngoài thiên nhiên, người thả ra cây gì đó không cần vệ sinh đó thì có thể nuôi chung được. Ok, còn nuôi số lượng lớn thì không thể nào vệ sinh được đâu. Ok mọi người, nếu mọi người thấy clip này hay thì mọi người cho mình xin một like, một subscribe, ủng hộ kênh mình tiếp tục phát triển nha. Cảm ơn tất cả mọi người, hẹn mọi người tiếp theo. Bye bye.